Đây là thành phẩm món tôm thịt rim của mình và mình gọi đây là tôm thịt rim xứ Huế. Thì tại sao mình lại gọi như vậy? Thì mọi người nhớ coi hết video để biết nha. Hello mọi người, hôm nay là thứ Bảy nên mình đi chợ để mua đồ ăn nè. Và tiện thể thì mình quay luôn cái khu chợ mình hay đi cho mọi người xem nha. Cá chưa? Không, cá này cá thả. Không có tôm đất hả chị? Toàn tôm thẻ không có tôm đất hả? Mùa này chưa có hay sao ta? Dạ tôm đất cái con lại đằng kia không? Chưa có. Cho chị kiếm tôm đất, cảm ơn em. Tôm đất đâu? Tôm đất giờ đâu có. Tôm đất chị không? Có hả? Đất này đâu có tôm đất. Có nước tôm này bao nhiêu? Này có 160, này 180, ăn cái này đi. Ăn cá 4 dặm không? Coi chừng nó 4 tay con đó. Có chừng đó không? Máu mạnh lắm á. Lấy dừa lấy cho em 1 ký đi chị ha. Em thích con nhỏ nhỏ để em ram em làm bánh á. Em ram ít này nọ chị. Hôm nay mình đi chợ để kiếm tôm đất về rim mà chắc là chưa đúng mùa nên mình đổi qua mua tôm thẻ nha. Mình đi dạo thêm một vòng thì thấy quầy cô này bán thịt heo đen đó mọi người, tươi ngon quá trời luôn này. Vậy lấy em 1 ký ba rọi đi chị. Heo đen á, lâu lâu mới gặp. Lấy mỡ hay lạt lạt? Lấy mỡ đi. Cái miếng đó đi. Và đây là thành quả đi chợ của mình hôm nay nè mọi người. Giờ mình bắt đầu sơ chế tôm và thịt nha. Để tôm kho thành phẩm được lâu và không bị mùi hôi, hay có người thì gọi là mùi khai của tôm á mọi người, thì mình phải sơ chế thật là sạch sẽ nha. Tôm hôm nay mình mua được là loại tôm thẻ nha. Nhìn tươi quá ha. Bây giờ mình sẽ sơ chế sạch sẽ này. Cắt hết cái chân đi. Phần đầu và cái màu đen trong này mình cắt xéo rồi để lấy ra hết luôn nha. Phần gạch này mình cũng bỏ ra hết luôn nha mọi người, tại vì làm món tôm rim này mình mà làm sạch sẽ cái phần này thì sẽ để được lâu, tôm không bị hôi. Mình cắt cái đuôi đi này, sau đó cắt hết những cái chân đi. Phần đầu này thì mình bấm nghiêng như vậy, sau đó chọc cái mũi kéo vô và lôi hết cái phần dưa này ra. Đó. Tiếp nha. Cắt chéo, đưa mũi kéo vô, móc ra. Thêm con nữa này. Xong rồi thì mình sẽ rửa sạch sẽ lại thêm vài lần nước nữa nè cho thật là sạch, để chắc chắn là cái phần gạch tôm được loại bỏ hết nha. Rồi bây giờ mình qua sơ chế phần thịt nha. Với món này thì hôm nay mình sẽ không sử dụng phần da này nha mọi người. Thì đối với riêng mình á, thì mình thấy cái phần da này á, khi mà rim lên á, thì nó hơi bị dai á. Nhưng mà cũng tùy sở thích của từng người thôi ha. Ai mà thích ăn da á, thì mình cứ giữ lại nè.
Và thêm một bí quyết nữa để món tôm thịt rim của mình được thơm ngon là mình phải xay hành và tỏi thật là nhuyễn nha mọi người. Và giờ thì đến công đoạn ướp tôm rồi nè mọi người. Công thức ướp tôm của mình sẽ có một chút muối, đường và nước mắm. Trong món này mình sẽ chỉ sử dụng một chút muối để đẩy cái gia vị lên thôi nha mọi người. Chủ yếu mình sẽ lấy vị mặn và ngọt từ đường và nước mắm. Một thìa nước tương ở đây chính là cái bí quyết để cho món này được thơm hơn đó mọi người. Mình sẽ cho thêm một muỗng ớt bột cựa gà nữa nè, để tôm của mình lên màu đẹp hơn. Hoặc mọi người có thể thay thế bằng cái bột màu điều nha, bột màu điều thì sẽ càng ngon và đẹp hơn nữa nè. Rồi nếu ai ăn bột ngọt thì bỏ thêm một chút xíu vô nè, còn không thì thôi ha. Và cuối cùng là mình cho thêm một muỗng dầu ăn để cho tôm của mình được bóng đẹp nè. Sau đó mình sẽ trộn thật đều lên để cho tôm được ngấm gia vị nha. Lưu ý là lúc này mình không có bỏ hành và tỏi vô ướp đâu nha. Vì trong hành tỏi có nước sẽ tiết ra và làm cái vỏ tôm của mình bị ỉu đó. Đây cũng chính là cái bí quyết nhỏ để giúp cho cái vỏ tôm của mình khi rim lên sẽ giòn hơn. Về phần thịt heo thì mình cũng sẽ ướp tương tự như tôm nha. Chỉ có điều là thịt heo thì có mỡ rồi nên mình sẽ không cần bỏ dầu ăn vô để ướp nữa. Nhưng mình sẽ bỏ hành và tỏi nha. Rồi mình cứ ướp để đây trong khoảng 30 phút cho tôm và thịt được ngấm nè. Đến lúc rim thịt rồi nè, mình sẽ rim tôm và thịt riêng ở hai cái chảo khác nhau nha. Với phần tôm thì mình sẽ làm thêm dầu màu điều để cho phần tôm được lên màu đẹp hơn. Phi tỏi trước cho đến khi tỏi thơm vàng rồi thì mình mới bỏ hành vô nha. Và lưu ý là tỏi và hành phải thiệt là vàng và khô hết nước thì mình mới bỏ tôm vào rim nè. Lúc mới bỏ tôm vô thì mình để lửa lớn một chút nha. Rồi sau đó hạ lửa nhỏ liu riu và đảo đều tay để vỏ tôm được giòn này. Khi tôm và thịt đã rút cạn nước, thịt thì cũng bắt đầu tiết ra mỡ. Lúc này mình sẽ cho thịt vào chung với tôm và rim cùng với nhau nha. Khúc này thì mọi người nhớ nêm nếm lại cho vừa khẩu vị với gia đình nhà mình luôn nè. Rồi mình sẽ tiếp tục rim thêm khoảng 10 phút nữa để cái phần vỏ tôm được giòn. Đây cũng chính là cái cách làm nhân tôm thịt rim cho món bánh ram ít này và bánh bột lọc Huế đó mọi người. Mình thì may mắn được một chị bạn người Huế chỉ cho cái cách làm này. Đây cũng chính là lý do tại sao mà mình gọi món này là món tôm thịt rim xứ Huế.
Rồi cuối cùng thì mình sẽ cho thêm tiêu vô, đảo thêm một chút nữa là món ăn của mình đã hoàn thành rồi nè. Và đây là thành phẩm của mình. Tôm và thịt thì hơi keo lại, vỏ tôm thì giòn, thấm đẫm vị mặn ngọt. Phần mỡ heo thì có hơi trong lại nè. Cái này mình sẽ dùng làm nhân cho món bánh bột lọc hoặc là bánh ram ít là chuẩn bài luôn nè. Còn không thì ăn với cơm nóng cũng ngon lắm nha. Mọi người thử làm xem sao ha. Bye mọi người. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Đừng quên nhấn like, chia sẻ và đăng ký kênh để ủng hộ mình. Nhớ xem những show mới và trước đây trên kênh Mẹ Trẻ, Bố Già.